Với sức mạnh, vẻ đẹp và sự bí ẩn, có điều gì đó rất quyến rũ về những vị vua và nữ hoàng của đại dương này. Cá voi sát thủ là một trong những loài động vật đáng sợ nhất hiện nay, dễ dàng nhận biết vì có hoa văn màu đen và trắng. Nhắc đến nó, người ta liên tưởng đến một hình ảnh vui tươi ở biển. Tuy nhiên, cá voi sát thủ không ngây thơ như những hình ảnh quảng cáo. Chúng là động vật săn mồi ở đỉnh của chót, nghĩa là đứng đầu chuỗi thức ăn. Những loài động vật xã hội này được biết đến với nhiều thông tin hay ho, từ ngoại hình cho đến mối quan hệ của chúng trong quần thể. Tuy nhiên, còn nhiều điều thú vị về những sinh vật này hơn thế nữa. Hãy cùng Hà Syria tìm hiểu chúng nhé. 1. Về tên gọi. Cái tên cá voi sát thủ bắt nguồn từ tên ban đầu của chúng là Whale Killer, tức là kẻ giết cá voi, do các thủy thủ đặt cho chúng khi họ nhìn thấy chúng săn cá voi khác. Theo thời gian, tên này cuối cùng đã thay đổi thành Killer Whale hoặc Orca trong tiếng Anh. Cái tên bắt nguồn từ tên loài trong tiếng Latin Oceanus Orca, trong đó Oceanus dịch ra có nghĩa là vương quốc của người chết. Và trong video này mình sẽ gọi cá voi sát thủ là Orca luôn cho nhanh nhé. 2. Bất chấp tên gọi của chúng, cá voi sát thủ thực chất là một loài cá heo, là cá heo lớn nhất đại dương. Orca không phải là cá voi. Orca thường được gọi là cá voi sát thủ. Chúng chắc chắn có kích thước được xếp vào danh sách những con vật khổng lồ này. Tuy nhiên Orca không thực sự là cá voi. Chúng là cá heo, cũng là loài cá heo lớn nhất. Về mặt phân loại, chúng thuộc họ Delphinidae, là loài cá heo sống ở đại dương. Có giả thuyết cho rằng sự nhầm lẫn bắt nguồn từ những thủy thủ đã chứng kiến những cuộc săn bắt tàn bạo của loài Orca đối với các loài động vật biển lớn và gọi chúng là những kẻ giết cá voi. 3. Orca có thể xuất hiện ở mọi đại dương trên trái đất. Chúng là một trong những loài động vật có vú có phạm vi hoạt động rộng nhất. 4. Trong khi Orca được chính thức công nhận là một loài, có ít nhất 10 phiên bản Orca khác nhau về sinh thái trên khắp thế giới. Kiểu sinh thái được định nghĩa là những quần thể có sự khác biệt về chế độ ăn uống, hành vi và tiếng kêu. Nhiều quần thể Orca có sự khác biệt với những kiểu sinh thái này, bao gồm cả những quần thể ở New Zealand. 5. Ở New Zealand, người ta cho rằng có gần 200 con Orca được xếp vào loại xẻ nguy cấp quốc gia trong hệ thống phân loại mối đe dọa của New Zealand. Theo ước tính, số lượng gần đây nhất có 115 con còn sống. 6. Trong khi chúng có thể ăn các con mồi như cá có vây và động vật có vú ở biển, Orca ở New Zealand lại chuyên săn cá mập và cá đuối. Chúng thường được nhìn thấy ở xung quanh các rạn đá và ở bãi biển nông khi chúng đang săn mồi. 7. Tuổi thọ trung bình của Orca không quá chênh lệch với con người, ở mức 50 đến 80 tuổi đối với con cái và thấp hơn một chút đối với con đực, đạt 29 đến 60 tuổi. 8. Orca ở New Zealand dường như được chia thành 3 quần thể phụ. Một quần thể chỉ di chuyển quanh đảo Bắc, một quần thể chỉ di chuyển quanh đảo Nam và một quần thể di chuyển quanh cả hai đảo. 9. Có sự khác biệt giữa hai giới về ngoại hình khi chúng trưởng thành. Con đực có thể dài tới khoảng 8 mét và nặng hơn 5 tấn. Con cái nhỏ hơn, dài khoảng 7 mét và nặng tới 3 tấn. Con đực có vây lưng cao ấn tượng, có thể dài tới 1,8 mét, trong khi đó con cái có vây lưng dài tới 0,8 mét. 10. Orca đi qua khu vực Auckland trong suốt cả năm, có nghĩa là chúng ta có thể nhìn thấy chúng trong bất kỳ chuyến đi săn nào của mình. 11. Hiếm khi tấn công con người. Cá voi sát thủ hoang dã không được coi là mối đe dọa đối với con người. Không có vụ tấn công gây tử vong nào đối với con người từng được ghi nhận. Nhưng đã có trường hợp một vài con Orca được nuôi nhốt để giết chết hoặc làm bị thương người huấn luyện của chúng tại các công viên giải trí biển. Cá voi sát thủ rất nổi bật trong thần thoại của các nền văn hóa bản địa. Danh tiếng của chúng thay đổi tùy theo nền văn hóa, từ linh hồn của con người cho đến những kẻ sát nhân tàn nhẫn. 12. Chúng đã tiến hóa dựa trên văn hóa. Nghiên cứu được thực hiện bởi Andrew Foot, một chuyên gia về di truyền học về cá voi sát thủ, đã phát hiện ra rằng Orca và con người có chung khả năng tiến hóa dựa trên văn hóa. Trong một nghiên cứu năm 2016, Foot và một nhóm các nhà nghiên cứu đã phân tích gen của các nhóm Orca khác nhau và phát hiện ra rằng sự khác biệt trong gen trùng với sự khác biệt trong văn hóa, chẳng hạn như hành vi xã hội nhóm. Một loại hành vi được biết đến có sự khác biệt giữa các nhóm Orca là hành vi săn mồi. Các nhóm khác nhau sẽ không chỉ săn các loại con mồi khác nhau, mà chúng còn thể hiện các kỹ thuật và chiến lược săn mồi độc đáo.
là những hành vi đã học được mà không thấy ở các quần thể khác. Ví dụ, một số loài ốt ca thích săn cá và chúng đã phát triển các kỹ thuật dồn cá lại phức tạp. Các nhóm khác săn hải cẩu đã tự học về cách săn trên bãi biển để truy đuổi hải cẩu đang cố gắng trốn thoát trên đất liền. Cuối cùng, những sự khác biệt đó dẫn đến sự khác biệt về bộ gen, nghĩa là các nhóm văn hóa trở nên khác biệt về mặt di truyền. Trước khám phá này thì con người là động vật duy nhất được biết đến là tiến hóa dựa trên văn hóa. Ốt ca là một trong những sinh vật thông minh nhất trên hành tinh, cũng như là một trong số ít những sinh vật không phải con người được biết là sở hữu và truyền lại nền văn hóa. Nhóm của Fuchs đã xem xét bộ gen của 2 nền văn hóa cá voi sát thủ ở Thái Bình Dương và 3 nền văn hóa ở Nam Cực. Các bộ gen rõ ràng được chia thành 5 nhóm khác nhau. Điều này hoàn toàn trùng khớp với sự khác biệt văn hóa. Bây giờ chúng ta thấy ở cá voi sát thủ cũng như ở người, văn hóa không chỉ là yếu tố quan trọng trong cuộc sống của chúng mà còn giúp thúc đẩy sự tiến hóa di truyền. 13. Chúng trải qua thời kỳ mãn kinh. Hầu như tất cả các thành viên của vương quốc động vật đều duy trì khả năng sinh sản cho đến khi chết. Tuy nhiên có 5 loài là ngoại lệ, bao gồm cả ốt ca. Tại sao một loài lại tiến hóa để ngừng sinh sản ở độ tuổi trung niên? Đối với ốt ca, nó liên quan đến tập quán xã hội của chúng là ở trong nhóm. Bởi vì cả con đực và con cái đều ở trong nhóm trong suốt tuổi trưởng thành, những con cái lớn tuổi ngày càng có quan hệ họ hàng với mọi người trong nhóm. Chia sẻ gen với quá nhiều thành viên nhóm là một lý do chính đáng để ngừng lai tạo. Thay vào đó, chúng tập trung vào việc hỗ trợ nhóm bằng cách hướng dẫn và dạy dỗ con, cháu và trắc. 14. Những cộng đồng ốt ca nói các ngôn ngữ khác nhau. Cách phát âm riêng biệt của loài ốt ca cũng đã được công nhận, cho thấy rằng có những rào cản ngôn ngữ giữa các nhóm khác nhau. Ốt ca gắn bó với các nhóm gia đình được gọi là gia tộc. Chúng cùng nhau tạo thành các nhóm xã hội lớn hơn được gọi là cộng đồng. Một trong những đặc điểm mà các cộng đồng và thậm chí từng nhóm khác biệt với những nhóm hay cộng đồng khác là ngôn ngữ của chúng. Các cộng đồng nói những ngôn ngữ hoàn toàn khác nhau. Những nhóm lớn này mà gặp nhau sẽ giống như một cuộc trò chuyện giữa một người nói tiếng Anh, một người nói tiếng Nga và một người nói tiếng Trung Quốc. Mặc dù các nhóm tạo nên mỗi cộng đồng đều nói cùng một ngôn ngữ, nhưng mỗi nhóm lại có một phương ngữ riêng biệt. Nó giống như cách người nói tiếng Anh ở Hoa Kỳ có giọng miền Nam, giọng New England và giọng Trung Tây. 15. Chúng là loài động vật phổ biến thứ 2 trên thế giới. Sau con người, ốt ca là loài động vật có vú phổ biến nhất trong giới động vật. Chúng phân bố từ Bắc Cực đến Nam Cực và có thể được tìm thấy ở khắp mọi nơi, từ vùng nước đóng băng ở phía Bắc và phía Nam đến các vùng nước ấm dọc theo đường xích đạo, bao gồm cả quần đảo Hawaii, quần đảo Galapagos và vịnh California. Ốt ca không chỉ được nhìn thấy ở tất cả các đại dương trên thế giới mà chúng còn được phát hiện ở các sông nước ngọt. Thậm chí có một loài bơi hơn 100 dặm lên sông Columbia ở Oregon vì nó săn cá. 16. Ốt ca không thể ngửi. Ốt ca không có hệ thống khứu giác, có nghĩa là chúng không có khả năng cảm nhận mùi. Mặc dù điều này có vẻ giống như một khuyết điểm, nhưng nó thực sự có rất nhiều ý nghĩa. Không giống như cá mập sử dụng khứu giác để theo dõi con mồi, ốt ca sử dụng thính giác nhạy bén của mình để thực hiện định vị bằng tiếng vang, tạo ra âm thanh và lắng nghe tiếng vọng để biết có đồ vật hoặc động vật xung quanh chúng hay không. Sự thiếu vắng hệ thống ngửi này có ở tất cả cá heo và hầu hết cá voi có răng. Vì vậy không chỉ mình ốt ca thiếu hụt hệ thống này. 17. Chúng có bộ não lớn. Ốt ca có bộ não lớn thứ 2 trong số các loài động vật có vú ở biển, chỉ đứng sau cá nhà táng. Chúng có thể nặng tới gần 7 kg. Các nhà khoa học sử dụng kích thước não, cụ thể là tỷ lệ giữa trọng lượng não và trọng lượng cơ thể để đo lường thông minh. Theo số đo đó, kích thước não của ốt ca lớn hơn 2,5 lần so với mức trung bình của các loài động vật khác. Tuy nhiên, do khả năng định vị xã hội, ngôn ngữ và tiếng vang ấn tượng của ốt ca, người ta tin rằng trí thông minh của chúng vượt xa những gì kích thước não bộ của chúng cho thấy. 18. Ốt ca là mối đe dọa với cá mập trắng. Khi ốt ca và cá mập trắng đối đầu với nhau, cá mập trắng sẽ bỏ chạy. Nghiên cứu được thực hiện tại thủy cung vịnh Monterey ở California đã theo dõi một đàn cá mập trắng trong vài tháng. Những con cá mập này luôn kiếm ăn ở cùng một nơi, nhưng khi hai bầy ốt ca đến, những con cá mập này đã bỏ trốn và không quay trở lại trong nhiều tháng. Có thể lũ ốt ca đang nhắm tới cá mập trắng.
Một giả thuyết khác đơn giản là Oscar buộc cá mập trắng tránh xa con mồi trong khu vực. Dù bằng cách nào, ngay cả khi những con Oscar chỉ đi qua, cá mập trắng sẽ không quay trở lại một địa điểm trong tối đa 1 năm. Ok, vậy là những nội dung đáng chú ý về loài cá voi sát thủ đã hết. Sắp tới thì kênh Động vật Đại Chiến cũng sẽ phân tích những thông tin thú vị về những loài khác nữa. Nên nếu các bạn thích xem thì hãy bấm đăng ký để ủng hộ kênh nhé. Còn bây giờ thì goodbye.